Kính thưa quý vị, chương trình của chúng tôi sắp được bắt đầu. Và chương trình ngày hôm nay để kỷ niệm đệ ngũ chu niên lễ an vị hài cốt của 81 chiến sĩ nhảy dù tại miền Nam California, Hoa Kỳ. Trước hết, trước mặt quý vị, đây là Đàn Chim Lạc Việt, là một tổ chức đã đứng ra để mà lo làm lễ an vị hài cốt 81 chiến sĩ nhảy dù từ 5 năm qua. Thưa quý vị, năm 2019 là các hài cốt của 81 chiến sĩ nhảy dù đã được đưa về miền Nam California, và đó là cái công ơn của Lost Soldiers Foundation, và đã an vị được ở tại Big Family ở đây. Thấm thoát thời gian trôi qua đã 5 năm. Và bây giờ là trước mặt quý vị là Đàn Chim Lạc Việt sẽ khởi đầu chương trình với bài hát Đàn Chim Lạc Việt. Mời quý vị nghe sau đây. Xin mời quý vị media, tức là báo chí hay là chụp hình gì đó, thì nó có cái khu ngay chỗ này, quý vị vào đó giùm. Chỉ có những người nào có mang cái thẻ này. Đàn chim lạc Việt là những anh em phương xa, kết lại thành đàn thi phú văn thơ vui ca, quyết không nề hà công sức con tim bao la, như những mảnh thuyền tự do bao táp phong ba. Đàn chim lạc Việt, trái tim dâng cho quê cha, sống hợp kết đoàn thề quyết đem thân sông pha, cho một chân trời tươi mới Việt Nam quê ta, xứng danh tiếng hồng kết nối anh em một nhà. Từ phương trời này lên tiếng em phô cha, với tiếng một lòng quyến phóng huy xa, sa tiếng quốc ngàn hãy cũng bài hòa. Có nhiều người phải nói California. Đàn chim lạc Việt còn có Minnesota, tiếng vang toàn Texas với lòng thiết tha, bước chân lên đường chung khúc hát bài hồn ca. Đàn chim lạc Việt tiếp bước Việt Nam Cộng Hòa. Đàn chim lạc Việt là những anh em phương xa, kết lại thành đoàn thi phú văn thơ vui ca, quyết không nề hà công sức con tim bao la, như những mảnh thuyền tự do bão táp phong ba. Đàn chim lạc Việt, trái tim dâng cho quê cha, sống hợp kết đoàn thề quyết đem thân sông pha, cho một chân trời tươi mới Việt Nam quê ta, xứng danh tiền hồng kết nối anh em một nhà. Từ phương trời này lên tiếng em cho cha, với tiếng một lòng we're from Louisiana, sa tiếng quốc ngàn Hawaii cũng bay qua. Có nhiều người phải nói California. Đàn chim lạc Việt còn có Minnesota, đã còn Texas với lòng thiết tha, bước chân lên đường chung khúc khai hoài hoàn ca. Đàn chim lạc Việt tiếp bước Việt Nam Cộng Hòa, lên đường chung khúc khai hoàn ca. Đàn chim lạc Việt tiếp bước Việt Nam Cộng Hòa.
Kính thưa quý vị, kế tiếp mời quý vị thưởng thức bản nhạc Tình Hoài Hương, nhạc và lời của Phạm Duy do lớp thanh nhạc Lê Hồng Quang trình bày. Quê hương tôi có con sông đào xinh xắn, nước tuôn trên đồng vuông vắn, lúa thơm cho đủ hai mùa. Dần trong làng trời về khuya vàng, tiếng lúa đê mê. Chợ chiều xa thắm, bóng đâu trên đường bước dùng, lửa bếp nồng vòm tre non làn khói ấm hương thôn. Về còn nhớ cô mình chăng? Tôi về tôi nhớ hàm răng cùng nhớ. Ai về mua lấy miếng cười, đèn riêng tôi mua lại manh đời thơ ngây thơ. Quê hương ơi, bóng đêm đàn em bé, nắng trưa im đìm trong lá. Những con trâu lạnh trên đồi nằm mộng gì, chờ nghe tôi thổi khúc sáo chơi vơi. Quê hương ơi, tóc sương mẹ già yêu dấu, tiếng ru nỗi niềm thơ âu, cánh tay êm tựa mái đầu. Tôi bóng hình từ bao lâu còn ghi mãi sắc màu. Tình hoài hương khói lam hương, tâm hồn chìm xuống chiều xoay hương. Sống vui trong mối tình muôn đường, tình ngàn phương. Biết yêu nhau như lòng đại dương,
quê lại làng xa quê hương, yêu quê hương. Xin cảm ơn ca nhạc sĩ Lê Hồng Quang và nhóm thanh nhạc Lê Hồng Quang cùng với lại 6 chị trong nhóm. Và để tiếp tục chương trình, chúng tôi rất là hân hạnh được giới thiệu cùng quý vị Hội Võ Bị Nam Cali sẽ trình bày nhạc phẩm Thề Không Phản Bội Quê Hương, nhạc và lời của Cục Chính huấn và trưởng nhóm là chị Đỗ Thị Minh Nguyệt. Xin mời Hội Võ Bị Nam Cali lên sân khấu ạ. Một cái tay đưa lên, hàng ngàn cái tay đưa lên, hàng vạn cái tay đưa lên, quyết đấu tranh cho nền hòa bình công chính, đập phá tan mưu toan, đầu hàng đến quân xâm lăng, hòa bình phải trong vinh quang, đền công lao bao xương hùng anh. Nào đứng lên bên nhau, nào cùng sát vai bên nhau, thề nguyện với không tay cao, quyết đấu tranh đến khi nào đạt thành mong ước. Vận nước trong tay ta là quyền của quân dân ta, tình đoàn kết quê hương ta, trận âm mưu chiến cây sơn hà. Quyết chiến, thề quyết chiến, quyết không cần hòa bình đến tôi, trang liên hiệp hội chung quân đất nước phong nô. Quyết chiến, thề quyết chiến, đánh cho cùng dù mình phải chết, để mai này về sau con cho ta sống còn. Vận nước đang vươn lên, hàng ngàn chiến công chưa quên, hàng vạn sắc quân phong nô đã chứng minh cho sự mạnh hào hùng quân dân. Thề chưa bao lùi chân, ngồi cùng với quân xâm lăng, ta thà chết chứ không hề lui, quyết không hề phản bội quê hương. Ta thà chết chứ không hề lui, quyết không hề phản bội quê hương. Một cái tay đưa lên, hàng ngàn cái tay đưa lên, hàng vạn cái tay đưa lên, quyết đấu tranh cho nền hòa bình công chính, đập phá tan mưu toan, đầu hàng cái quân xâm lăng, hòa bình phải trong vinh quang, để công lao báo xương hùng anh. Nào đứng lên bên nhau, nào cùng sát vai bên nhau, thề nguyện với vùng tay cao, quyết đấu tranh đến khi nào đạt thành mong ước. Vận nước trong tay ta là quyền của quân dân ta, tình đoàn kết quê hương ta, trận âm mưu trên các thế sơn hà. Quyết chiến, thề quyết chiến, quyết không cần hòa bình đến tôi, trang liên hiệp hội chung quân ba nước phong nô. Quyết chiến, thề quyết chiến, đánh cho cùng dù mình phải chết, để mai này về sau con cho ta sống còn. Vận nước đang vươn lên, hàng ngàn chiến công chưa quên, hàng vạn sắc quân phong nô đã chứng minh cho sức mạnh hào hùng quân dân. Thề chưa bao lùi chân, ngồi cùng với quân xâm lăng, ta thà chết chứ không hề lui, quyết không hề phản bội quê hương. Ta thà chết chứ không hề lui, quyết không hề phản bội quê hương. Ta thà chết chứ không hề lui, quyết không hề phản bội quê hương.
Xin cảm ơn Hội Võ Bị Nam Cali. Kính thưa quý vị, kế tiếp chúng tôi xin kính mời quý vị thưởng thức bản nhạc Hành khúc Thủy quân lục chiến Việt Nam Cộng Hòa do gia đình Thủy quân lục chiến Hậu Duệ trình bày. Xin mời ban nhạc gia đình Thủy quân lục chiến Hậu Duệ. Thủy quân lục chiến chiến thắng này là nơi chia tan những con quân thù từng thành Việt Nam chúng ta không hề lùi bước chiến thắng không được đứng thành là giặc ra quân đồng bào mừng vui đón chào chiến thắng nước vỡ chúng ta là trai thế hệ chúng ta là con non nước đi lên đoàn cam tư quân một đi là biết chiến thắng một đi là biết chiến thắng và chúng thành đến đâu lại quân thù từ thành vào biên chúng ta không hề lùi bước vì đánh khắp nơi chúng ta là ngàn từ quân ngày về vòng hoa đón chờ chiến binh của ta. Thủy quân lục chiến thủy quân lục chiến chiến thắng này là nơi chia tan với bao quân thù từng thành Việt Nam chúng ta không hề lùi bước chiến thắng không tự đứng thành là giặc ra quân đồng bào mừng vui đón chào chiến thắng nước vỡ chúng ta là trai thế hệ chúng ta là con non nước đi lên đoàn cam tư quân một đi là biết chiến thắng một đi là biết chiến thắng và chúng thành đến đâu lại quân thù từ thành vào biên chúng ta không hề lùi bước vì đánh khắp nơi chúng ta là ngàn từ quân ngày về vòng hoa đón chờ chiến binh của ta. Các anh trong gia đình Thủy quân lục chiến Hậu Duệ với đại diện trại gia binh là anh Vũ Hiếu với nhạc phẩm Hành khúc Thủy quân lục chiến Việt Nam Cộng Hòa. Và để tiếp tục chương trình, chúng tôi rất là hân hạnh giới thiệu cùng quý vị nhạc phẩm Hành khúc Cảnh sát Việt Nam Cộng Hòa do Ban Văn nghệ Hội Ái hữu Cảnh sát Quốc gia Việt Nam Cộng Hòa Nam California với hội trưởng là anh Nguyễn Doãn Hưng. And now I have the honor and privilege to introduce to you the Police Veterans Association of the South Republic of Vietnam with its president Mr. Nguyễn Doãn Hưng. Đây, Hành khúc Cảnh sát Việt Nam Cộng Hòa. Tranh đấu luật pháp quốc gia công tâm thi hành cảnh sát chúng ta phục vụ dân chúng cùng nhau tái thiết nước non nhà nguyện xây an ninh đời hậu phương cảnh sát quốc gia giúp đồng bào trong cơn nguy khó cảnh sát quốc gia trên con đường chính nghĩa tự do tổ quốc chúng ta luôn luôn ta trung thành cảnh sát quốc gia công minh liêm chính
và tranh đấu. Luật pháp quốc gia công tâm thi hành, hiến xác chúng ta phục vụ dân chúng, cùng nhau tái thiết nước non nhà, nguyện xây an ninh nơi hậu phương. Cảnh sát quốc gia, cảnh sát quốc gia giúp đồng bào trong cơn nguy khó. Cảnh sát quốc gia, cảnh sát quốc gia trên con đường chính nghĩa tự do. Tổ quốc chúng ta luôn luôn ta trung thành, cảnh sát quốc gia công minh liêm chính, để đem tâm trí với cang chuông rừng xây quê hương và tranh đấu. Luật pháp quốc gia công tâm thi hành, cảnh sát chúng ta phục vụ dân chúng, cùng nhau tái thiết nước non nhà, nguyện xây an ninh nơi hậu phương. Cảnh sát quốc gia, cảnh sát quốc gia giúp đồng bào trong cơn nguy khó. Cảnh sát quốc gia, cảnh sát quốc gia trên con đường chính nghĩa tự do. Cảnh sát quốc gia, cảnh sát quốc gia giúp đồng bào trong cơn nguy khó. Cảnh sát quốc gia, cảnh sát quốc gia trên con đường chính nghĩa tự do. Quý vị vừa thưởng thức hành khúc cảnh sát Việt Nam Cộng Hòa. Kế tiếp, chúng tôi xin kính mời ban nhạc sư đoàn nhảy dù hành khúc. Mời gia đình mũ đỏ Orange County và vùng phụ cận. All right, the media, listen up, the media. There is a media section. We want you to get, all the media will go into that section, unless you have a special pass. Please follow these instructions. Kính thưa quý vị, những người nào về báo chí hay là truyền hình, xin mời quý vị về cái khu vực có chữ Media Area, please. Làm ơn lên đó giùm, trừ những người nào có mang cái bảng tên này là của Lost Soldier Foundation thì quý vị không cần đi đâu hết. Còn tất cả còn lại thì làm ơn vui lòng về cái khu media giùm. Tại vì như vậy để không có bị che và án ngữ với những cái ống kính của bên Lost Soldier Foundation. Xin cảm ơn quý vị. Và kính thưa quý vị, sau đây anh em chúng tôi sẽ trình bày nhạc phẩm Sư đoàn nhảy dù hành khúc. Tất cả chú ý. Chào tay, chào. Phút. Ta chiến binh sư đoàn nhảy dù, từ con sông và thành đô ta đi khắp chốn sân kề. Trong gió sương âm thầm để quân xâm lăng, hiên ngang sát cánh trên vai, dù gian nan vẫn không sờn gan. Ta chiến binh sư đoàn nhảy dù, từ Cà Mau ra miền Trung sông pha giữa chốn biên cương. Tung bốn phương không hề dừng chân chiến đấu, thi đua sát cánh quê hương vì tự do trong quân thầm hạn. Đi làm công diễn thù, lòng quân anh dũng vang khúc ca lên đường, vang mình qua lửa đạn, đời này hy sinh vẫn cùng toàn dân đấu tranh. Ta chiến binh sư đoàn nhảy dù, từ Cà Mau đến miền Trung
kề. Trong gió sương thầm thầm triệt quân xâm lấn, hiên ngang sát cánh trên vai, dù gian nan vẫn không dần gan. Ta chiến binh sư đoàn nhảy dù, thời Cà Mau là miền Trung sông pha giữa chốn biên cương. Tung bốn phương không hề dừng chân chiến đấu, thi đua sát cánh quê hương vì tự do trong quân tham tàn. Đi là không giết thù, quân anh dũng vang khúc ca lên đường, bằng mình qua lửa đạn, lời thề hy sinh vẫn cùng toàn dân đấu tranh. Ta chiến binh sư đoàn nhảy dù, từ Cà Mau là miền Trung sông qua những chốn biên cương. Tung bốn phương không hề dừng chân chiến đấu, thi đua sát cánh quê hương vì tự do trong quân tham tàn. Chúng tôi rất cảm ơn gia đình Mũ Đỏ Orange County và vùng phụ cận với nhạc phẩm Sư đoàn nhảy dù hành khúc. Và bây giờ để tiếp tục chương trình, chúng tôi rất là hân hạnh giới thiệu cùng quý vị đàn chim Lạc Việt với nhạc phẩm Hát cho ngày Sài Gòn quật khởi, nhạc và lời của Nguyệt Ánh, với con chim đầu đàn của đàn chim Lạc Việt là chị Ngọc Nhung đến từ Hawaii. Chúng tôi có 20 năm làm tuổi trẻ, chưa bao giờ hưởng trọn một ngày vui. Khi lớn lên quê hương trong tuổi nhục, tuổi thanh xuân mà lỡ mất nụ cười. Bạn bè chúng tôi bao nhiêu người ta tha cho một đêm sống còn, bao nhiêu người không ngủ cho một đêm bình yên. Dân tộc chúng tôi bao nhiêu dòng máu đỏ cho Việt Nam sống còn, bao nhiêu người không ngủ cho Việt Nam bình yên. Còn quê hương thì còn cơm ngon, còn quê hương thì còn danh thơm, còn quê hương thì còn yêu thương và còn tất cả những gì mình thiết tha. Mẹ Việt Nam ơi, chúng con vẫn còn đây. Mẹ Việt Nam ơi, chúng con vẫn còn
Nếu quý vị biết bài nhạc này, xin hát theo với chúng tôi. Hát cho ngày Sài Gòn quật khởi, nhạc của Nguyệt Anh. Hỡi những người con của mẹ Việt Nam, ngay trong đô thành hoặc đang sống nơi các thôn làng, từ đồng ruộng khô hay gốc đê, từ từng trại giam trên đất quê, từ khắp bốn phương trời tận cùng thế giới. Hỡi những người con của mẹ Việt Nam, hãy trang quê người từng lớp sông tranh đấu tuôn tràn, tràn từ vùng Đông Âu Bá Linh tràn về tận Nga Xô Bắc Kinh, tràn cuốn tuyết vô thần mát lê tan tành. Đòi lá phiêu tự do, đòi phố cũ đường xưa, khắp quê hương cháy bùng lửa tiếng tranh đấu. Dành tiếng nói người dân, dành tâm đất nhà nông, nơi nơi đã vang dậy lời gọi non sông. Hỡi những người con của mẹ Việt ơi, sau cơn mưa rồi ngày lại sáng tươi ánh mặt trời, hẹn cùng bình minh xua bóng đêm đòi lại ngày xưa cho phố quen, dồn những bước chân về tự do công lý. Lớp lớp người đi có bà mẹ quê, nương theo chân cầu gạt nước mắt xin lấy tay chào. Mẹ chào đàn con nơi xứ xa, mẹ chào đàn con trên đất cha, đoàn kết đấu tranh đòi nước non sơn hà. Đòi lá phiêu tự do, đòi phố cũ đường xưa, khắp quê hương cháy bùng lửa tiếng tranh đấu. Dành tiếng nói người dân, dành tất đất nhà nông, nơi nơi đã vang dậy lời gọi non sông. Hãy nói cùng nhau về một niềm tin, quê hương thành bình toàn dân sống no ấm yên lành. Hàng triệu bàn tay vun đất cha, giờ trời tự do muôn sắc hoa, ngàn tiếng hát câu hò rộn ràng trong gió. Muốn nước Việt Nam dân chủ tự do, muốn có nhân quyền và bác ái trên khắp cõi đời. Cầm một nhịp tim em với anh, hợp cùng toàn dân ta đấu tranh, từ dốc núi gập ghềnh đến nơi thị thành. Đòi lá phiêu tự do, đòi phố cũ đường xưa, khắp quê hương cháy bùng lửa tiếng tranh đấu. Dành tiếng nói người dân, dành tất đất nhà nông, nơi nơi đã vang dậy lời gọi non sông. Đòi lá phiêu tự do, đòi phố cũ đường xưa, khắp quê hương cháy bùng lửa tiếng tranh đấu. Dành tiếng nói người dân, dành tất đất nhà nông, nơi nơi đã vang dậy lời gọi non sông. Đòi lá phiêu tự do, đòi phố cũ đường xưa, khắp quê hương cháy bùng lửa tiếng tranh đấu. Dành tiếng nói người dân, dành tất đất nhà nông, nơi nơi đã vang dậy lời gọi non sông. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều. Quý vị vừa thưởng thức hai bản nhạc do Ban hợp ca đàn chim lạc Việt trình diễn. Trước tượng đài chiến sĩ vô danh, 81 anh linh đi mãi không về. Nằm lại chiến trường ôi xa xôi quá, lạc mất quê nhà 54 năm qua. Thịt máu xương tan thấm vào lòng đất, cho đời nở hoa người sống an hòa. Anh về nơi
danh thơm muôn thuở, chỉ biết hy sinh quên cả thân mình. Hôm nay đứng trước hồn thiên sông núi, dẫn đến hương lòng tưởng nhớ các anh, không thương linh hồn chiến sĩ trần vong, vì nước ta đi đáp lên núi sông. Người Việt ta hương khắp nẻo gần xa, cùng nhau hướng về hát khúc hoan ca. Thiên thần mù đó nằm giữa cỏ hoa, sáng ngời chính nghĩa Việt Nam Cộng Hòa. Anh là người lính danh thơm muôn thuở, chỉ biết hy sinh quên cả thân mình. Hôm nay đứng trước hồn thiêng sông núi, dâng đến hoa lòng tưởng nhớ các anh, không thương linh hồn chiến sĩ trần vong, vì nước ra đi đáp lên núi sông. Người Việt tha hương khắp nẻo gần xa, cùng nhau hướng về hát khúc hoan ca. Thiên thần mù đó nằm giữa cỏ hoa, sáng ngời chính nghĩa Việt Nam Cộng Hòa. Hôm nay đứng trước hồn thiên sông núi, dẫn đến hơ lòng tưởng nhớ các anh, không thương linh hồn chiến sĩ trần vong, vì nước ra đi đèn đèn núi sông. Người Việt ta hương khắp nẻo gần xa, cùng nhau hướng về hát khúc hoan ca. Thiên thần mù đó nằm giữa cỏ hoa, sáng ngời chính nghĩa Việt Nam Cộng Hòa. Thiên thần mù đó nằm giữa cỏ hoa, sáng ngời chính nghĩa Việt Nam Cộng Hòa. Well, ladies and gentlemen, this song is called Vietnam America, composed by Tu Ca Xuân Điềm. The English version, the lyrics by Công Thành and Lin. Đàn chiêm lạc Việt going to dedicate this song again for those who went to Vietnam and sacrificed for their life, their time, and their youth. And again, thank you so much for your service to our country, protecting us and against communists. Thanks again. Vietnam, America. This is the last song for this program, the prelude music. Kính thưa quý vị, bài Vietnam America rất là nổi tiếng. Đó là bài tưởng niệm chiến sĩ tự do, được viết khi mà đài tưởng niệm này khánh thành do anh Xuân Điềm tù ca, và đã viết thành một bài nhạc có ý nghĩa vô cùng để ca ngợi sự hy sinh của người lính Việt Nam Cộng Hòa cũng như đồng minh đã về Việt Nam chiến đấu. Và chúng tôi sẽ hát bài này là bản nhạc cuối cùng của chương trình Nhạc quê hương và tri ân ngày hôm nay. Xin cảm ơn tất cả những quý vị đã đến đây để giúp cho chúng tôi có được một cái phần nhạc rất là hùng hồn của sáng nay. Xin cảm ơn quý vị. Xin quý vị yên lặng nhé. Ok không? Ủa Ngọc Quỳnh đâu rồi?
Nam America, Việt Nam. Two nations fighting side by side. Vietnam, America, Vietnam, America. Sacrifice to save our country's pride. When deep in jungle mist or posted at the front, you stand together proud and brave. Rejoice with every friend, the heroes you remain. Give your youth the history with your names. Blood you have shed on the ground, formed to unite us with love. Fire burning holy souls, keeps the falling warm above. Vietnam, our country's fame, is shown to all who came. Its land is beauty masked and bound. Vietnam, America, Vietnam, America, with freedom flag to take you home. Vietnam, America. Vietnam, America, Vietnam, America, the toil of all on history's page. Vietnam, America, Vietnam, America, the battlefields now bright and age. Vietnam, America, Vietnam, America, the great of the land and sea. Vietnam, America, Vietnam, America, our flag of life young and free. Blood you have shed on the ground, formed to unite us with love. Fire burns in holy souls, keeps the falling walls above. Vietnam, our country's fame, is shown to all who came. Its land is beauty masked and bound. Vietnam, America, Vietnam, America, with freedom flag to take you home. Vietnam, America, Vietnam, America, Vietnam, America. We stand tall. Xin cảm ơn quý vị. Cảm ơn. Thank you. Thưa quý vị, bây giờ chúng tôi xin trao micro lại cho chương trình chính bắt đầu lễ của ngày hôm nay của Lost Soldiers Foundation sẽ thực hiện. Good morning. My name is Jeffrey McFadden. I am the co-director and the treasurer of the Lost Soldiers Foundation, and it is our honor and privilege to be with you all this morning. I would ask you all to please take your seats. The ceremony is about to start. If you have cell phones, please put them on mute. And the only other thing I would ask for anyone with a camera, there's 2 cameras here on either side of this canopy that are going to be filming the entire event. Please do not walk in front of those cameras during the event. Okay? Thank you very much. Those are the preliminary remarks. At this time, Marines, march on.
Please remain standing for the presentation of the colors. Color guard, present the colors. And now the singing of the national anthem of the Republic of South Vietnam. Please stand for the Republic of Vietnam National Anthem. Kính mời quý vị cùng đứng trang nghiêm để cùng hát quốc ca Việt Nam Cộng Hòa. Này công dân ơi, đứng lên đáp lời sông núi, đồng lòng cùng đi hy sinh vì thân sống, vì tương lai quốc dân cùng sống phải khói tên, làm sao cho núi sông từ nay luôn vững bền, dù cho thay phơi trên quốc gia, thủ nước lai màu đào lên bao, nổi gió nước biên phải cần giải nguyên, người công dân luôn vững bền tâm trí, hùng tráng quyết chiến đấu làm cho khắp nơi vang tiếng người nước Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, mau hiến thân dưới cờ, công dân ơi, mau làm cho khói bầu thoát cơn tàn phá, vẻ vang nổi gió xuống danh nghìn năm dòng dòng lạc hồng. And now, to honor America, to honor all the courageous men and women who have fought to keep our flag waving, please stand in reverence and place your hand over your heart. Please join us in singing our national anthem led by our WSD Tuổi Ngọc Ambassador team. Và bây giờ, kính mời quý vị hãy đứng trang nghiêm để cùng hát quốc ca Hoa Kỳ. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we held at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave. At this time, I'd like to call Commander Vnch, United States Navy Chaplain Corps, retired, to give the invocation. Almighty and eternal God, we ask your blessing upon us today.
as we gather to commemorate the 5th anniversary burial of the remains of 81 Vietnamese airborne soldiers of the Republic of Vietnam who have laid down their lives for the cause of freedom, democracy, and security of South Vietnam. Bless their souls as we honor them, an honor richly deserved for their patriotism, honor, and responsibility. We who are left behind cherish their spirit, honor their commitment, send them our respect, and will never forget the sacrifices that they gave us as Red Beret Angels. Bless their loved ones who still miss them, help them survive, and enable them to bear up under the burden of their pain and loss, to keep the spirit and love alive that make their loved ones unknown heroes. We are grateful to the Department of the United States Navy and the Lost Soldiers Foundation, especially the Honorable Jim Webb, U.S. Senator, Lieutenant General George Smith, U.S. Marine Corps, and Colonel Ginny Castanani, USMC, who are present to pay tribute to the memory of these great Vietnamese airborne warriors whose remains were tirelessly brought to the Orange County, California by Senator Webb and the Lost Soldier Foundation to finally rest in eternal peace and happiness. May God bless and reward Senator Webb, his associates, members of the Lost Soldiers Foundation, and their families abundantly for a job well done. Let us honor all soldiers with respect and appreciation and be proud before all nations. Grant our leaders your wisdom and grant us your grace and your peace. This we pray in your holy name. Lạy Thượng Đế Chí Tôn Cực Thánh, hôm nay chúng con quay về đây để truy điệu và tưởng niệm 5 năm ngày an táng hồi hài cốt 81 tử sĩ nhảy dù thịt nát xương tan đã trải qua 9 năm nằm rải rác trên sườn núi rừng sâu và 45 năm lưu đày nơi đất lạ quê người. Họ là những anh hùng mũ đỏ vô danh, xung pha giữa chốn biên cương, vì dân chiến đấu quê hương giữ gìn, đạp mây cưỡi gió băng mình, thiên thần sát địch, hùng binh nhảy dù. Lạy Đấng tối thượng thiêng liêng, suy điều sự hy sinh cao cả của 81 tử sĩ nhảy dù, chúng con cũng không quên cầu nguyện cho những tử sĩ vẫn còn đang mất tích trong những cuộc giao tranh trong rừng sâu núi thẳm, ngoài biển khơi trong trận hải chiến Hoàng Sa, trong các mồ chôn tập thể Tết Mậu Thân và trên đồng ruộng ven sông ở các trại tù cải tạo. Cúi xin ơn trên chúc lành và an ủi phù hộ các thân nhân, bạn hữu gia đình mũ đỏ và đồng đội đang tiếc thương 81 tử sĩ nhảy dù đã nằm xuống không một lời chối chan, không một giây giã từ. Khẩn cầu Chúa Tể trời đất ân thưởng cho linh hồn 81 tử sĩ nhảy dù cuối cùng rồi cũng được là những thiên thần mũ đỏ trên vương quốc vĩnh hằng miên viễn. Tạ ơn anh, người anh hùng mũ đỏ, tận hiến trọn đời cho Tổ quốc ghi ơn. Amen. At this time, it is my honor and privilege to introduce the president of the Lost Soldiers Foundation, my co-director, Senator James H. Webb, Jr. Good morning, everyone. Chào quý vị, các con, các bà, các cao cấp, anh em cựu chiến binh Việt Nam Cộng Hòa. I'd like to welcome all of you and thank you for coming to this 5th anniversary celebration of the internment
of the 81 lost soldiers who had been in different circumstances and not able to have a burial place, a resting place for more than 50 years. There are many notables here. I'd like to thank also all the people that it took to put together this event, all the canopies and the chairs that are out, the singers, the larger groups led principally by Nina Castagnetti, and this children's choir, which gave such a moving version of both of the songs that it sang. And I'd like to especially also to thank the United States Marine Corps for showing up here today, to coming to share this event. It cements a bond that the United States Marine Corps has had with the people of Vietnam, South Vietnam, and our cohorts who fought together on a very, very brutal battlefield. And it was just something that I had asked for, just to reassert how strongly the United States Marine Corps supports what you did in Vietnam and what you have done since you came back. I'd like to express my thanks for Mayor Chi Charlie Nguyen, who has come today. Are you here? Thank you so much for coming. I'd also, although former Mayor Trita is not here with us today, he's doing a lot of work as a state delegate. I'd like to thank him for all the work that he did 5 years ago to help this event take place. And I'd like to just say something about how effective, in my view and in the view of those who served with me in the Marine Corps and our veterans here, the courage and effectiveness that Trita has had since he's been in the state legislature. I think most of you are familiar what had happened a few months ago when the LA County Council was voting to make April 30th in honor of Jane Fonda. Jane Fonda Day would be April 30th of every year. And I think all of us here probably agree that it's a particularly delicate year for even that to be mentioned, coming up on the 50th anniversary of the fall of South Vietnam. You know, Trita, I followed his position all the way in Virginia, where he turned that around, and he made sure that did not happen. And when the 50th anniversary or 50th year of the fall of South Vietnam is remembered next April, we won't have to worry about that. 5 years ago, we met here in Freedom Park to celebrate an accomplishment that many people believed was diplomatically impossible: to bring to America the remains of 81 South Vietnamese soldiers who had died in Vietnam in 1965, but who for more than 50 years had been denied an honorable place of rest in any country. The remote crash site in the mountains where they'd lost their lives was not reached until 1974, 9 years later, and only months before the fall of South Vietnam. The remains were shipped to the American Embassy in Thailand and then forwarded to an American military facility in Hawaii, where they remained for 33 years. The Hanoi government twice refused to allow their repatriation to Vietnam, and it was against American policy to allow the shipment and burial of 81 commingled foreign remains inside the country who could not be identified individually and had no documentable connections with America. They were simply viewed as unidentifiable Vietnamese soldiers, rejected by their place of birth and not allowed a burial here. They had become lost soldiers, men without a country,
being stored on the shelves of an office building in Hawaii, maybe forever, unless something was done. And we did get it done. We formed a small foundation with 4 active principals, all of whom are here today to celebrate this moment. Jeffrey McFadden, who is your Master of Ceremonies today, a Naval Academy graduate and attorney, to do our legal work and media relations. Retired Marine Colonel Gino Castagnetti, a superb combat leader in Vietnam with whom I served in the 1st Battalion, 5th Marines in Quang Nam. And for years, the director of the famous Punch Bowl Cemetery in Hawaii. Tui Le Tui, a longtime friend, business partner who coordinated with the Vietnamese community to direct the decisions of the foundation, and myself to do exactly that while working on government policies. We did this work for 2 years, the small foundation, steadily and continually, without compensation, to bring these soldiers to an honorable resting place here in America. Like so many of you, their native country had rejected them because of their service in the cause of freedom. Now, like many of you, America has welcomed them. America will always be known as their second and permanent home. Let's say a few words about the significance of this event. We are remembering many things today, each of you with some of your own memories, honoring the sacrifices of those who went before us in a very difficult war while serving the cause of freedom. But there is power and strength in remembering that cause in which these 81 soldiers fought. Because today, here in America, we do live in freedom. We know what it means, and I'd like to say we know what it feels like. Their sacrifice, as with so many others who did not survive, reminds us, as we live the rest of our lives, to take advantage of the years which fate took away from them and the opportunities that have allowed so many of you to demonstrate the power and the contributions of the Vietnamese culture to America. Tôi xin giới thiệu Người Van Hong, Chairman of the Coalition of Former ARVN Military Associations. Thank you. Thank you, Senator Jim Webb. On behalf of, a chairman of, coalition of, Southern California, with all, thank you, the Lost Soldier Foundation, invite us come here and, join the 5-year, anniversary of, burial of, 81, airborne. Kính thưa quý vị, anh em chúng tôi Liên hội Cựu Chiến sĩ Việt Nam Cộng hòa, miền Nam California rất hân hạnh để cảm ơn The Lost Soldier Foundation, cảm ơn cựu thượng nghị sĩ Jim Webb, cựu đại tá Ginny Cataniti và phu nhân cùng phái đoàn của Lost Soldier Foundation. Thưa quý vị, cách đây 5 năm về trước, vào ngày 26 tháng 10 năm 2019, cũng tại nơi đây, chúng ta đã chứng kiến một buổi lễ rất trang trọng để di quan 81 xương cốt của chiến sĩ đại đội 72 nhảy dù về an táng tại nghĩa trang Thuyền Nhân. Thưa quý vị, chúng tôi cũng xin sơ lược lại vài hàng về đại đội 72. Thưa quý vị, trước ngày 11 tháng 12 năm 1965, đại đội 72 sau những tháng ngày
truy lùng giặc cộng trong rừng sâu nước độc. Các anh được trở về để chuẩn bị nghỉ dưỡng quân trong 1-2 tháng, rồi sau đó sẽ tiếp tục những cuộc hành quân kế tiếp. Nhưng bất thình lình được lệnh từ quân khu 2, đại đội 72 phải đi tiếp viện cho sư đoàn Bạch Mã của Đại Hàn ở Tuy Hòa. Thưa quý vị, chiếc phi cơ C-123 đã chuyên chở các anh trong một thời tiết xấu. Và theo trọng tải của chiếc phi cơ C-123 chỉ chở được khoảng 60 người và quân trang quân dụng. Nhưng vì nhu cầu chiến tranh, nhu cầu cấp bách của chiến trường, vì vậy 81 chiến sĩ nhảy dù của đại đội 72 đã phải load in trên cái C-123 với lại 2 phi công và 4 phi hành đoàn. Trong một thời tiết khắc nghiệt như vậy, sương mù phủ kín, rừng sâu, núi thẳm đã khiến cho chiếc phi cơ 123 đã bị ngâm lặn vào ngày 11 tháng 12 năm 1965, mang theo 81 chiến sĩ nhảy dù, 2 phi hành đoàn và 2 phi công. Xin quý vị dành 1 phút lắng đọng. Sau ngày rớt phi cơ, không lực Hoa Kỳ và Không quân Việt Nam Cộng Hòa đã ra công để tìm kiếm nơi địa điểm chiếc phi cơ bị rớt, nhưng vô vọng. Cho mãi đến ngày tháng 6 năm 1974, nhờ tiều phu chính phủ Hoa Kỳ mới đến địa điểm của chiếc phi cơ rớt và đã mang tất cả 81 hài cốt, xương cốt của 81 tử sĩ và 4 phi hành đoàn của chiếc phi cơ C-123. Họ đưa sang Thái Lan, họ đưa về Hawaii. Như quý vị cũng vừa nghe, cựu thượng nghị sĩ Jim Webb đã tường trình sơ về những cái diễn tiến vừa qua khi bốc những anh em về tới Hawaii. Ở nơi đó, ở trong phòng lab, họ đã tách ra 4 người quân nhân Hoa Kỳ, trong đó có 2 phi công và 2 phi hành đoàn, được chôn tại Arlington, Nghĩa trang Arlington. Còn 81 tử sĩ nhảy dù đã phải nằm ở trên shell, và nằm đó cho đến lúc cựu thượng nghị sĩ Jim Webb là President of the Lost Soldier Foundation đã can thiệp, liên hệ với chính phủ Hoa Kỳ. Và thưa quý vị đã thấy vào ngày 26 tháng 10 năm 2019, buổi lễ chính thức tại nơi đây đã di quan và đưa các anh an táng vào nghĩa trang của thành phố Westminster. Nhân đây chúng tôi cũng xin đại diện cho anh em cựu quân nhân ở miền Nam California và đồng hương của miền Nam California thành thật cảm ơn tổ chức The Lost Soldier Foundation, cảm ơn cựu thượng nghị sĩ Jim Webb, cảm ơn cựu đại tá Ginny Katagniti và phu nhân, và cùng cảm ơn tất cả quý vị đã hiện diện ngày hôm nay để kỷ niệm 5 năm ngày an táng 81 tử sĩ nhảy dù của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Và chúng tôi xin hô lớn Việt Nam Cộng Hòa, quý vị muôn năm nhé. Việt Nam Cộng Hòa! Việt Nam Cộng Hòa! Việt Nam Cộng Hòa! Xin thành thật cảm ơn quý vị. At this time, I'd like to invite Senator Webb
to the podium to introduce our keynote speaker. Thank you, Jeff. It's a real pleasure and an honor for me to introduce this keynote speaker. He's a little young for our war in Vietnam, but he, in my view, is the finest general officer in the United States Marine Corps in his era, which is this era right now. George W. Smith, Jr., comes from a military background. Actually, one of the reasons I asked him to come was that his father, George W. Smith Sr., was known as one of the finest battalion commanders in Vietnam in the Marine Corps. There's a family tradition here. George Smith, General George Smith, had an absolutely exemplary career in the United States Marine Corps as a career infantry officer. He had multiple roles in Iraq and Afghanistan, in straight infantry and also in reconnaissance. He also commanded the basic school in Quantico, which is the sort of the seed place for the training of all incoming officers in the Marine Corps. And he finalized his career not far from here at Camp Pendleton as the commanding officer of 1 MEF, which is the largest combat entity in the United States Marine Corps. He was commanding 48,000 Marines. He is well known as having worked in the Defense Department during his career, and I've had a tremendous respect for him. I've watched many of the positions that he took in an honest way during his career. So with that, I will ask General Smith to come up and give us our keynote speech. We're very pleased that you were able to be with us. You walk over the bridge. Gunfire echoes after you. Villages in the country are tinged with sorrow. You walk over the bridge. A gentle breeze blows, carrying your heart to an unknown place. These lines from the song "In the Evening You Walk" by Trinh Quang Xuân describes a young woman grieving the death of a young South Vietnamese soldier, and by extension, a people mourning the loss of so many loved ones like those we honor here today. I am deeply humbled to join all assembled here this morning to stand in salute to the 81 airborne soldiers of the 72nd Company, 7th Airborne Battalion, Army of the Republic of Vietnam, who are laid at rest nearby after a long journey that began nearly 6 decades ago. Today, we honor all members of the Army of the Republic of Vietnam who fought, suffered, and sacrificed so much in the name of freedom. I am grateful to Senator Webb for his kind invitation to join in this remembrance, and for his continued dedication to our military veterans, Americans and Vietnamese alike, and to the Lost Soldiers Foundation for the Herculean effort to keep these soldiers' memories alive through these many years. And most importantly, to the citizens of Westminster for your steadfast devotion to those we honor today.
And through that devotion, the example you have so impressively set for your fellow citizens, not only here in your local community, but across our nation. You have taken that unknown place from the song and turned it into an eternal home for these patriots right here in the heart of Southern California. American versions of the history of the Vietnam War are routinely incomplete. The story of the Army of the Republic of Vietnam has been largely hidden from history, to include, sadly, from most Americans. Few know of the heroic fighting and incredible sacrifice of the Republic of Vietnam Armed Forces. The battles won against increasingly heavier odds as the United States withdrew its forces and its material support steadily declined. Former American Airborne Advisor General Barry McCaffrey noted, "Those of us privileged to serve with the ARVN Airborne were awestruck by their courage and tactical aggressiveness. The senior officers and non-commissioned officers were incredibly competent and battle-hardened." And often lost in the U.S. historical accounts are the sobering South Vietnamese losses. More than 250,000 soldiers killed in the war over the course of 2 decades, with wounded in action numbering more than 783,000. In 1972 alone, Republic of Vietnam Armed Forces combat deaths numbered nearly 40,000. As Neil Jameson wrote in Understanding Vietnam, about 1 in every 5 soldiers, perhaps 1 of every 20 adult males, was killed or seriously wounded while fighting for the government. Since virtually every soldier who was killed or wounded had a wife, parents, children, brothers, sisters, and friends who were affected, there were few people in this society whose lives were not blighted by deep personal loss. Remembrance ceremonies like this gathering today ensure that the broader national sacrifice of the South Vietnamese people remains invisible no more. And nearly a half-century removed from the end of the war, this day also pays tribute to the many gathered here this morning who sustained injuries in combat, who were one of more than 1 million soldiers, civil servants, and teachers who spent years in prison in the bamboo gulag that encompassed the hundreds of post-war communist re-education camps, who lost loved ones in the 2 decades of war or the brutal aftermath, who were forced to painfully distance themselves from their families to save them from guilt by association, and who ultimately endured perilous refugee journeys to rebuild their lives in a different country and culture. 50 years on, you have intertwined the fabric of Vietnam and America forever in communities like Westminster. And together, as Americans, we are richer and stronger for your remarkable resilience. As Senator Webb mentioned, my father served as a Marine infantry officer in Vietnam. A veteran of World War II in the Pacific and Korea, he commanded the 1st Battalion, 9th Marine Regiment during Operation Dewey Canyon in the Oshaw Valley in 1969. Like many veterans of his era, he spoke little of his combat experience.
He did, however, reflect on the selflessness and sacrifice of those with whom he had the honor to serve beside in the fight to safeguard freedom for the Vietnamese people. My younger brother also served with distinction for 30 years as a Marine infantry officer. And again, as Senator Webb mentioned, I concluded my own service last year just down the road at Camp Pendleton with 1 Marine Expeditionary Force. Our Marine Corps motto, Semper Fidelis, always faithful, has been seared into our souls, most notably through the shared crucible of combat and the painful loss of comrades in arms. And as I look around the audience this morning, it strikes me that this community, this remembrance, is the epitome of Semper Fidelis, always faithful. Your unwavering faithfulness to the remains of these 81 paratroopers and the memories of all who endured unimaginable suffering and sacrifice in the defense of a young free republic is truly uplifting. The distinguished poet and orator Wallace Bruce simply stated, "Who kept the faith and fought the fight, the glory theirs, the duty ours." Indeed, the duty is ours. All gathered here today and throughout our great land have a solemn obligation to ensure our daily service, our daily example, are worthy of all those who, like these 81 heroes we remember today, made the ultimate sacrifice in the name of freedom. It is also our duty to help future generations truly understand the freedoms we all enjoy and the burden and sacrifice borne by so many, Americans and Vietnamese alike, to ensure those freedoms. Simply, freedom is not free. So let us depart here this morning inspired to better serve our communities, inspired to sacrifice just a little more in our daily lives, but most of all, inspired to never forget the lost soldiers and all their comrades in arms, Vietnamese and American, who gave their last full measure of devotion in service to their country. Thank you all for attending this morning. May God continue to bless our great nation and wonderful communities like Westminster with selfless patriots like those we honor today. Thank you. Thank you, General Smith, for an extremely valuable set of facts and encouragements. I'm so glad we have you here today. We bring forth Vnch Nam. Okay. You know, I know that there are very few Americans who know much about Vnch Nam, but I know among the Vietnamese community he is deservedly an icon, historic icon. I'm pleased to follow his writings. I read his book, the English translation, The Peace and Prisoners of War. I was so moved by it that I asked the Naval Institute to publish it, and they did, and I wrote the introduction to his book. Basically, as all of you know, his service as a dedicated yet independent-minded soldier in the cause of South Vietnamese quest
for a free and democratic system, his brilliance as this country's most respected war reporter, and the personal suffering he endured once that war was over have earned him the sort of respect that we cannot pass up. And as a result, we sat down in the Lost Soldiers Foundation and decided that it would be a gesture, the best gesture that we could make at this point to give him a certificate of appreciation for all that he has done for freedom and democracy in Vietnam. Thank you. Lost Soldiers Foundation, presented to Ong Phan Nhát Nam for a lifetime of dedication to the cause of freedom and democracy in Vietnam. Xin trao tặng tưởng lệ này đến ông Phan Nhật Nam. Xin trao tặng tưởng lệ này đến ông Phan Nhật Nam vì một đời tận tâm cống hiến cho lý tưởng tự do và dân chủ tại Việt Nam. As a soldier, a dedicated journalist, an author who became South Vietnam's most respected war correspondent, whose reporting from many battlefields during some of the most brutal fighting of the war described the feelings and an understanding that could only come from the direct experience of combat. Là một người lính, một nhà báo và một tác giả tận tụy, ông đã trở thành phóng viên chiến trường được kính trọng nhất của miền Nam Việt Nam. Những bản tin của ông từ các chiến trường khốc liệt nhất trong cuộc chiến đã khắc họa những cảm xúc và sự thấu hiểu mà chỉ có thể đến từ trải nghiệm trực tiếp của một người lính. Who recorded the heroism and humanity of his comrades and defended their performance as a bitter war continued for years and took the lives of 1.4 million communist soldiers, 58,000 Americans, and more than 220,000 South Vietnamese. Ông đã ghi lại những khoảnh khắc anh dũng và tính nhân văn của đồng đội mình, đồng thời bảo vệ danh dự của họ khi cuộc chiến ác liệt kéo dài trong suốt nhiều năm. Lấy đi sinh mạng của 1.4 triệu lính Cộng sản, 58.000 chiến binh Hoa Kỳ và hơn 200.000 người lính Việt Nam Cộng Hòa và vô số thương vong của các dân thường. Who became the youngest negotiator on either side of the deliberations following the Paris Peace Accords, remaining loyal to the goals of South Vietnam's growing democracy. Ông cũng là một thành viên miền Nam trẻ tuổi nhất kể cả hai phía trong các cuộc đàm phán quyết liệt sau Hiệp định Ba Lê. Ông luôn trung thành với mục tiêu của nền dân chủ đang phát triển tại miền Nam Việt Nam. Who, after the fall of South Vietnam, was then sent to the infamous re-education camps for 14 years, 8 of which were in solitary confinement, and who, in his heart, has carried this awesome burden for many years with appreciation and respect this 26th day of October 2024. Jim Webb, President. Sau khi miền Nam Việt Nam sụp đổ, ông bị đưa vào các trại cải tạo khét tiếng trong 14 năm. Trong đó có 8 năm bị giam giữ biệt lập. Dù vậy, trong trái tim mình, ông luôn luôn mang nặng gánh trung thành trong năm tháng tù tội của đời ông. Với trân trọng và quý mến, hôm nay ngày 26 tháng 10, 2024, chúng tôi xin mời Jim Webb, Chủ tịch Lost Soldiers Foundation.
Kính thưa quý huynh trưởng, kính thưa quý chị, kính thưa quý anh, kính thưa quý bạn nhà binh, cho tôi nói vài tiếng Mỹ với các vị khách người Mỹ. Ladies and gentlemen, to the Honorable Senator Jim West, Mr. Jeffrey in the Lord Foundation, and General Smith, ladies and gentlemen, in 1965, I was a lieutenant in this 72 company, yes. But by miracle, I survived after the Dong Xoài battlefield happened in the June 11, 1965, with the cost of 14 officers were killed in my company, in my battalion. And after that, the accident in the December 11, 1965, 81 were fallen down from the C-1. And by miracle, I am the company commander of this 72 company, but I transferred to the 9th battalion, so I survived. From 1965 to right now is about 60 years. Now, today is the National Day of the Vietnam, the October 26th. I'm very, very deeply emotional in receiving it. This is the result of the struggle of all the Vietnamese soldiers, not by myself. Thank you, Mr. Senator Jim West. Thank you, General Smith. Thank you, Jeffrey. Thank you, every people. Thank you with all my heart. Dạ thưa với quý chị, quý anh, quý niên trưởng, quý chiến hữu. Năm 1965 tôi chính là thiếu úy trung đội trưởng của cái đại đội 72 này. Tiểu đoàn 7 nhảy dù chết 14 sĩ quan. Ngày đó là trận Đồng Xoài ngày 11 tháng 6 1965 với tiểu đoàn 52 biệt động quân, với tiểu đoàn 2/7 sư đoàn 5 bộ binh. Tôi được lên trung úy ngày quân lực 1965 và làm xử lý thương vụ quyền đại đội trưởng cái đại đội 72 đó. Nhưng ông thiếu tá Nguyễn Bá Trước bảo rằng cái năm này nó xui quá, thôi cho đi làm tiểu đoàn 9, đi làm đại đội trưởng 93 và bàn giao cái đại đội 72 này cho Trung úy Bích ở tiểu đoàn 3 về. Vì đại đội 72 vốn gốc là của tiểu đoàn 3 nhảy dù do Trung úy Trần Quốc Lịch đem từ ngã tư Bảy Hiền về dưới Biên Hòa năm 1960. Cho nên ông Nguyễn Ngọc Bích làm đại đội trưởng 72 và leo lên máy bay và rớt chết 81 người ngày 11 tháng 12 1965. Bị chết từ ngày 1965 mà mãi đến 26 tháng 10 2019 mới được đưa về đây là nhờ một cái phép màu từ ông Jim West, từ ông Jeffrey. Vâng, từ sự nỗ lực của những người lính, người bạn Hoa Kỳ. Cái ơn đó là ơn trời biển mà những cái lời nói bình thường không diễn tả được. Xin cảm ơn tất cả quý chị, quý anh, quý ông, quý bà, quý tất cả đã tham dự. Cảm ơn thêm một lần Senator Jim West, Honorable Mr. Jeffrey, the General Smith, and all the guests, American guests, ladies and gentlemen, thank you. Would everyone please rise for the presentation of the wreaths? I'm going to ask General Smith and Senator Webb to present the Lost Soldiers Foundation wreath.
At this time, I would ask Nguyen Van Hung and his associate to please come forward for the presentation of the ARVN Coalition wreath. Present military honors. Post the firing detail. We will do the benediction in a minute, but we'd be very grateful if the mayor could come up and give us some closing remarks on this wonderful ceremony. Mayor, would you? Thank you very much. At this time, I understand that I do have Councilmember Menzo is with me today, so I would like to invite you to come up here with me. First of all, my name is Chief Charlie Nguyen, and I'm the mayor for the city of Westminster. I'm very, very pleased to be here with you all today. And most of all, I would like to thank Senator Webb and Mr. Jeffy and General Smith, who I have a chance to meet last
yesterday evening at their hotels for the reception. What I learned was they were here a couple of days ago to prepare for this event. That tell you how important this event is. And I am very, very pleased to be with here for this meaningful and very, very important event. Thank you very much. And I know that 5 years ago, as Senator John Wells said, that 5 years ago we met here, and it was a moment that we will remember forever, that we have found the resting place, the final resting place for the 81 airborne, 81 lost soldiers. And I was here at the time as a council member, and I know how touching those moments are. And today, for 5 years after, we are here again to commemorate the moment that we find the final resting place for these heroic men who sacrificed their life for us. So we are in debt to, first of all, to all 81 soldiers, lost soldiers, for their dedications, and we are in debt to a group of lost 5 soldiers here. And on behalf of the City of Westminster, I would like to present you with the appreciation. This is a certificate of appreciation presented to the Lost Soldiers Foundation, Inc., in celebration of your 5th anniversary commemoration in interment of 81 ARVN lost soldiers, and in recognition of your contribution and dedication in hosting this event. And this sign, dated on 25th day of October 24th, signed by me, Chief Charlie Nguyen, Mayor, and along with me here is the Council Member Menzo for District 2. Thank you very much. With that, I'm very, very pleased. According to Senator Webb, I would like to thank you all for being here today, and thank you for all your dedications to this. Thank you. If I could ask Chaplain Dang Van Chin to please come up now for the benediction. May the Lord bless us all present here to memorize the 81 Vietnamese airborne soldiers who sacrificed their lives for the South Republic of Vietnam. And may the Lord remember all who died in the service of their country, whether in the air or on land or in the sea, and all those who sacrificed gave this nation its greatness, richness, and opportunities. May our memories of them be alive with our gratitude, and gratitude alive with faithfulness, of never refusing our fallen brothers the love and dignity they deserve. Grant that we and our future generation, following the shining examples of those brave 81 Red Beret Angels, may continue to fight for freedom, human rights, and national sovereignty against the dictatorship and aggression of communism in Vietnam and China. Xin Thượng Đế tỏ lòng từ bi xót thương đến 81 tử sĩ nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa, mà hài cốt của họ đã được di quan và an táng tại quận Cam, California 5 năm trước đây. Trong không gian bao nhiêu hoa dù nở, vũ trụ ngoài kia vươn dấu bấy nhiêu dày. Tổ quốc ghi ơn thiên thần mũ đỏ, cánh hoa dù gói xác mấy ai hay. Nguyện xin ánh sáng ngàn thu chiếu soi trên 81 linh hồn anh hùng mũ đỏ này, và ban cho họ được an nghỉ trong miền cực lạc
Xin ơn trên ban niềm an ủi, hy vọng và phù trợ cho thân nhân, gia đình, bạn hiếu cùng đồng đội của họ và gia đình mũ đỏ. Xin cho chúng ta và toàn thể thế hệ trẻ tương lai biết noi gương 81 anh hùng mũ đỏ đã vì quốc vong thân, mà đồng tâm nhất trí, dùng lá phiếu làm khí cụ, nỗ lực không ngừng đấu tranh cho tự do, nhân quyền và chủ quyền của quê hương, quê cha đất tổ và con rồng cháu tiên là đồng bào của chúng ta, cương quyết chống lại nạn độc tài cộng sản và tham vọng thôn tính Biển Đông và xâm lăng Việt Nam của Tàu Cộng. Và xin đấng thiêng liêng chúc lành cho tất cả chúng ta nơi đây để tưởng niệm 81 thiên thần mũ đỏ với ân sủng và bình an. Chúng con nguyện xin vì danh Thánh Đức Kitô. Amen. Việt Nam muôn năm. This concludes our formal ceremony this morning. Thank you all again for coming, and we invite all of you to the Westminster Gardens, Memorial Gardens, to visit the gravesite, where we'll be bringing the wreaths later this morning. Thank you all again. God bless. We thank you, Mr. McFadden, and thank you, Senator Jim Webb, for coming here today to celebrate the 5 years anniversary, the burial of our heroes. Kính thưa quý vị, buổi lễ kỷ niệm 5 năm ngày an táng 81 chiến sĩ nhảy dù của Việt Nam Cộng Hòa chúng ta đến đây chấm dứt. Xin cảm ơn tất cả quý chiến hữu, quý đồng hương đã đến đây tham dự buổi sinh hoạt ngày hôm nay. Xin chân thành cảm tạ quý vị. Thank you very much once again. The next song is going to be God Bless America. Please join the choir to sing this song.
my home, sweet home. Thank you all for coming. Mahalo. Yes. Cảm ơn quý vị. Thank you very much. Xin mời quý vị đi qua bên mộ. Chúng tôi qua bên đó để thắp nhang. Xin mời quý vị đi qua bên Big Family khu thuyền nhân. Chúng ta sẽ có làm lễ ở bên đó trước bộ phận của 81 chiến sĩ nhảy dù. Một lần nữa xin mời quý vị rời gót qua bên Big Family ở khu vực thuyền nhân, ở bên trong đó sẽ có mộ phần của 81 chiến sĩ nhảy dù đoàn chim lạc Việt. Chúng tôi sẽ qua đó để tiếp tục làm lễ trước mộ phần của 81 chiến sĩ. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã tham dự ngày hôm nay. Quý vị, xin mời quý vị về chỗ an toàn để chương trình của chúng ta hôm nay có thể bắt đầu. Ngày hôm nay là lễ tưởng niệm để ngũ chu niên an vị hài cốt của 81 chiến sĩ nhảy dù Việt Nam Cộng Hòa đã tử nạn ngày 11 tây tháng 12 năm 1968 ở tại Tu Hòa. Ở tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ vừa rồi, chúng ta đã được nghe cựu thượng nghị sĩ và cựu bộ trưởng Hải quân Jim Webb đã nói lên về cái tiến trình khó khăn và trong rất nhiều năm ông là chủ tịch lập ra Lost Soldiers Foundation và ông cũng là một trong những người thành viên nòng cốt cùng với cựu đại tá thuộc cuộc chiến Jenny Castanetti over here và phu nhân là những người đã khởi công việc tìm kiếm
và làm sao đưa được hài cốt của 81 chiến sĩ nhảy dù về an táng. Và rất may mắn là Lost Soldier Foundation đã quyên góp được một số tiền và đã đứng ra để mà tổ chức và liên lạc được với các đoàn thể bên này và đã mua được miếng đất ở đây như quý vị đây nhìn thấy ở bên cạnh khu thuyền Nhân để làm nơi an nghỉ cho những hài cốt của 81 chiến sĩ nhảy dù anh hùng của chúng ta đã hy sinh trong chuyến bay của C-123 định mạng đó. Và ngày hôm nay chúng ta có mặt ở đây để chúng ta làm lễ tưởng niệm đệ ngũ chu niên là 5 năm. 5 năm trước cũng tại đây chúng ta đã làm lễ an vị của 81 chiến sĩ nhảy dù. Và ngày hôm nay chúng ta tưởng niệm 5 năm lần thứ 5 lễ an vị. Tôi cần con số. Và ok, me too. I don't hôm care. nay chúng ta nói lên cái lòng tri ân của chúng ta nói chung đối với quân lực Việt Nam Cộng Hòa và nói riêng đối với 81 tử sĩ anh hùng nhảy dù của Việt Nam Cộng Hòa mà chúng ta mãi mãi ghi ơn. Trước hết, để tỏ lòng biết ơn đối với những người đã bỏ công sức hy sinh ra biết bao nhiêu thời gian để mà có được ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời anh chị Ngọc Nhung, mời chị Ngọc Nhung lên đây và we'd like to invite you, Colonel Ginny Castaneda over here to have some few words. We'd like to invite you over here, please. Đây là anh chị, ông ấy tên Việt Nam là ông Quốc Việt và chị Ngọc Nhung là chị Ngọc Nhung là con chim đầu đàn. Cách đây 5 năm chị đã thành lập ra đàn chim lạc Việt và chúng tôi đây quý vị nhìn thấy những tà áo dài màu tím ở đây tức là các chị đó và các anh trong cravat Việt Nam Cộng Hòa, đó là chúng tôi thuộc về đàn chim lạc Việt, là cái tổ chức đã được thành lập ra để mỗi một năm làm lễ tưởng niệm ngay tại trước ngôi mộ này. Một lần nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn chị Ngọc Nhung cũng như ông Quốc Việt và xin quý vị chào đón hai người ân nhân đã giúp chúng ta có được cái ngày hôm nay. Xin mời, please. I would like to also thank our cemetery guest, Don Huddock, for the support that you have given us today. And with all the traffic congestion, I say, well done, well done. Also, for our Vietnamese veterans, our ARVN, our American veterans, this grave is a significant grave. I'm not sure whether you all understand, but after we did the first burial 5 years ago, my bride, who doesn't like me to talk about her, has made a pilgrimage to this grave site every year on the 26th of October. And much of the Vietnamese community have come out and joined us every year. Không hiểu. Mình like. Your support, the ARVN support, and other members of the Vietnamese community cannot be overemphasized. It is so important that we remember those 81 who served shoulder to shoulder with us during the war some 55 years ago. I'm not going to talk too long. My wife says there's never been a podium I didn't enjoy, but I will turn the microphone over to her, and I thank you very much for all your support. Kính thưa quý vị, vợ chồng của chúng tôi cũng giống như quý vị hết, cùng nhau đến đây để chúng ta có sự tương kính nhường nhịn, để chúng ta cùng nhau làm một việc chung. Việc này không có riêng của ai hết,
Và đàn chim lạc Việt của chúng tôi cũng vậy, thành lập ra để tự nguyện, volunteer, từ trong tấm lòng của chúng tôi. Hàng năm đến đây 10 giờ sáng, trời mưa gió hay là bất cứ ngày 26 tháng 10 rơi vào ngày nào cuối cùng, chúng tôi cũng được có mặt ở đây. Quý vị hỗ trợ rất nhiều, năm quý vị đến để giúp cho chúng em. Thank you. The VIP comment, please. Welcome down. Xin mời quý vị người các bạn ở đây. Và xin nhường kế vì chúng tôi giữ hai cái hạt kế để cho. One more time, we would like to welcome and thank Senator Jim Webb. And General George Smith. And Mr. Jeff McFadden, the treasurer of the Great Lost Soldier Foundation. Thank you very much from the bottom of our hearts. Without you, there's no today. So really, really appreciate your dedication and your mind and your heart put to these events to make it happen. And today, on behalf of the đàn chim lạc Việt and also on behalf of the 81 paratroopers who lost their life for our country, we are here every year on the 26th of October over here to celebrate and then to mark the first, the second, the third, the fourth, and this is the 5th anniversary of the burial over here. And once again, would you please the big applause for the Lost Soldier Foundation. Thank you very much. And I just talked to the audience about your great works and your dedication in previous years to make this one happen. And today, we'd like to thank all the audience and with their paratroopers, the Marines, the National Police, and the Navy, and the Tuluk Academy. Xin cảm ơn tất cả các quý vị đã đến đây tham dự buổi sáng hôm nay lễ tưởng niệm lần thứ 5 của an táng 51 chiến sĩ nhảy dù. Chúng tôi xin cảm ơn các anh trong binh chủng nhảy dù, binh chủng của quân đội chiến, trường võ bị quốc gia, võ quân Thủ Đức, và các anh trong hải quân của Việt Nam Cộng Hòa, các anh trong chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát quốc gia và các em thiếu sinh quân đều có mặt ở đây để chúng ta cùng trân trọng tưởng niệm ngày hôm nay. Và các anh không quân của Việt Nam Cộng Hòa cũng đều có mặt. Hầu như tất cả các binh chủng chúng ta đều có mặt ngày hôm nay để chúng ta tưởng nhớ, không những để tưởng nhớ đến 81 chiến sĩ nhảy dù anh hùng mà tưởng nhớ đến tất cả quân lực Việt Nam Cộng Hòa chúng ta đã anh hùng chiến đấu không mệt mỏi vì người dân trong 20 năm qua trong tại miền Nam. Well, every year, annual pilgrimage to show how much we appreciate those who sacrifice for our freedom. Lost Soldier Foundation gave us an opportunity that we could get here together to show our appreciation and remember who lost their lives for our lives. Thank you so much for coming here and supporting our annual. This year very special. We have Jim Webb, U.S. Senator. He is the only skin relative, right, to 81. So he has 81 brothers right here. And thank you, Jim Webb. Would you please come in, say something in Vietnamese?
Chúng ta hãy vỗ tay đón mừng Jim Webb. Thank you. Chào quý vị. Các con các bà, người cao cấp, em cũng chiến binh thì làm rồi. Thank you very much for having this event and asking that you say a few words. This has been, as I mentioned in the memorial service in Freedom Park, we formed this foundation because we were hearing that the remains of these 81 soldiers were on a shelf in Hawaii, had been there for 33 years on a 50-year journey that would not allow them to be returned to their own native country. And they were telling us it was impossible to do this. It was impossible to bring the native soldiers of another country without identification or any connection with this country to bring them here and to do that. And we did it. We worked very hard. We had the four people, the major people in our foundation. We worked almost daily, continuously for 2 years without compensation to make this day happen. And our compensation is how proud we are that this has been done and that it has been done in a way that the community here really appreciates it and has thanked us right now, but we're thanking you for all that you have contributed in Vietnam. As you know, I was in the team at the time, and in that war, in the way that you conducted yourselves after that war finished, the sacrifices of the boat people. My wife was a boat person, and we know the feeling. And I don't know if they say anymore, but it's coming. Thank you very much. Okay, the next person we would like to appreciate is Jeff McFadden. Please, quý vị vỗ tay. Could you please come say something to me? Yes, we are time. You're gonna know what you want. Not so far. October 26th, 2019 was one of the greatest days of my life and one of the most fulfilling because I was brought here by my mentor, my former boss, my friend, Senator Webb. Senator Webb called me, told me about what he was trying to accomplish, and I said, without hesitation, I'm in. I will do whatever is necessary because it's about service. It's about duty. As General Smith said, we have the duty to those who made the ultimate sacrifice. And just being able to be a part of this is just one of the most fulfilling things in my life. And I want to thank you all for supporting us and for being here today. Thank you so much. Thank you very much. The next person we would like to ask is General Joe Smith. You used to live in Hawaii, so aloha. Everybody, aloha. Aloha. As I mentioned at Freedom Park, this is just such a tremendous honor, and I am truly humbled to be among you today. Like Jeff said, when Senator Webb calls, the answer is very quickly yes. But as I learned about the Herculean effort of the four-man foundation team over those couple years preceding 2019, I was just amazed.
at what they were able to accomplish. And then as I read more and learned more about the city of Westminster, I was just truly uplifted by how you have embraced the remains and the memories of these 81 paratroopers. But beyond that, how you have embraced all the veterans of the Army of the Republic of Vietnam. And it is an example, again, not only for your local community here, but it is an example for all communities across America. And I think for that, you all should be very, very proud. Thank you for letting me join you here today. Thank you. Kính thưa quý vị, phu nhân của Trung tướng và không có chỗ ngồi, phải đứng ngay chỗ đó. Thank you. We have one seat for one more you. chair. Okay. Okay. And of course, ông Jean Cassidy đi nói chuyện. We done. We done. Ngoài cái Lost Soldier Foundation, I know that and work so hard, and there are many other people behind the scenes supporting Lost Soldier Foundation. Thank you so much here. Chúng tôi xin bổ túc là trong quý quan khách chúng tôi cũng nhận thấy là có quý anh đại diện của lực lượng đặc biệt cũng như là biệt kích và we would like to invite three gentlemen over here bắt lại từ đó qua bên đây không có sắp xếp được. Tại cái bên này ban tổ chức khác. First is Senator Jim Webb. Một anh nhảy dù, anh đàn cho một anh nhảy dù đại diện. Xin mời quý vị xếp hàng để tuần tự mỗi người một cây nhang thấp nhé. Đứng chặt ra đây. Bắt đầu từ phía bên đó. Đây. Hôm nay chúng ta thấy cái cộng đồng Việt Nam Nam Paris. Cảm ơn cô Nhân Dương là chủ tịch của cộng đồng Nam Paris. Và chúng ta có gia đình nữ bản. Dạ em chủ nhiệm quán đấy. Dạ luôn là có một khuôn mặt như Những